Alo, alo, mọi người nói không? Alo, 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 mọi người ơi. Bạn đâu hết rồi, các bạn đâu hết rồi. Phải không? Hello bạn Thành. Người đã cùng học với mình từ những ngày đầu tiên hả? Không, chắc là ngày thứ hai, thứ ba gì nhỉ? Rất là lâu rồi ha. Hello Thành. Hey. Hello bạn Thư. Welcome back. Mình chờ một chút ha, khoảng 9 giờ 5 đi. Tại nhiều khi YouTube nó không có thông báo đến những cái bạn khác á. Phải đợi khoảng 2-3 phút sau nó mới thông báo. Cứ chờ một chút ha. Nay mọi người khỏe không? How are you today? How's it going? How was your day? Nay mình hơi mệt xíu, nhưng không sao, mình phải duy trì việc học. Mọi người hôm nào mà mọi người mệt quá, à, đi làm về, đi học về quá thì cũng ráng ha, cô lên hoặc là bài học lên học ngay 5 phút thôi cũng được. Sao để cho duy trì được cái việc học mỗi ngày á. Tại vì nếu mà mình dừng một ngày thì mình có thể dừng thêm một ngày để tạo thành quen, thì lại không tốt ha. Này cái cổ họng hơi nói đó, nên là mọi người đó ha, về thì cũng cố gắng học 5-10 phút audio lên, bỏ tai phone nghe một chút cũng được, để cho nó tiếp tục duy trì. Giống như là cái momentum á, cái gọi là cái gọi là quán tính á mọi người. Khi mọi người di chuyển nó với một tốc độ thì khi mọi người dừng cái nó sẽ có một cái quán tính nó tiếp tục đẩy tiếp tới, đúng không? Thì cái việc mình học tập mỗi ngày nó tạo ra cái momentum đó, nó sẽ giúp mình duy trì tiếp tục. Còn nếu mà mình dừng lại thì cái quán tính nó sẽ mất đi và dần nó mất đi cái thói quen học tập. Ok, hello bạn Trường ha. Đó, cho nên thì nha, mình cũng sẽ cố gắng duy trì livestream nhiều nhất có thể. Anh nè, bạn Thư nè, bạn Trường nè, còn bạn nào nữa không điểm danh đi. Có thấy có bạn đang xem mà nhưng không bao giờ trả lời hết. Này hơi mệt xíu ha. Ok, còn 1 phút nữa, 9 giờ 5 chúng ta bắt đầu nha. Mọi người ổn định chỗ ngồi nha. Ổn định chỗ ngồi. Đó, ổn định chỗ ngồi, chúng ta chuẩn bị bắt đầu học. Bạn nào mà đang nằm á thì khuyên là nên ngồi dậy, ít nhất là ngồi. Tại vì khi mình nằm á, nó sẽ có cái những năng lượng, cái năng lượng tích cực, cơ thể mình nó rơi vào trạng thái nghỉ ngơi á, không phù hợp lắm cho việc ở trong một cái tư thế, cái posture, a good posture, if you remember last lesson, tư thế tốt, đó là cái lưng thẳng nè. Đó, bạn thấy mình hơi mệt mệt cho nên là mình hơi gù gù người, lưng thẳng lên, ngực vươn ra phía trước, vai đưa ra sau,
gương mặt là tươi tươi tắn để giúp cho chúng ta học. Ok, nói càng nhiều quá. Thứ năm rồi, bắt đầu thôi. Thì tiếp tục cái chương trình học của chúng ta ha. Nay là ngày thứ 9 trong cái chuỗi học giao tiếp mỗi ngày của chúng ta. Và rất là cảm ơn các bạn đã follow cùng mình tận 9 ngày rồi. Hoặc là số này được tăng lên mỗi ngày ha. Rồi thì cái topic chúng ta học là The Spider. Ngày thứ 9 của chương trình nhưng là ngày thứ hai của cái topic này ha. The Spider. Thì á, mọi người biết là cái rule học của mình là khi mình sang một ngày thứ hai nhưng mình vẫn phải ôn tập những gì mình học trước, chứ không phải là mình học sang cái phần mới của ngày thứ hai ha. Vậy là mình sẽ không có nhớ gì ngày đầu tiên hết. Chúng ta sẽ cùng tập ha. Rồi, bắt đầu học ha mọi người ha. Thì mình sẽ ôn tập tương tự như vậy, mình sẽ bấm và các bạn này cố gắng nghe, cố gắng vừa nói vừa gõ trả lời nha. Elvis the spider can't swim. But he wants to. Rồi, one more time, okay? One more time. Elvis the spider can't swim. Swim. But he wants to. But he wants to. You hear that? Okay, let's see who first. Elvis the spider, right? Can swim, but he wants to. Okay, I'm waiting for you. Xem các bạn nào là người đầu tiên nào. Ồ, bạn Trường. Spider can swim, but he wants to. Okay ha, bạn Trường nghe nè ha. Spider can swim, very good. But he wants to. Okay? He wants to. Rồi, bạn Thành. Spider can swim, wants to. Good. Very good. Đang có khoảng 7 đến 8 bạn đang xem ha. Các bạn khác cùng trả lời luôn nha, đừng ngại nha. Ai không sao cả nha. Spider can't swim, wants to. Very good. Ok. Mọi người nhớ nha. Khi mình nghe xong câu này mình sẽ thể hiện là mình hiểu. Rồi. Do you know how many legs does Elvis have? Do you know how many legs does Elvis have? Do you know how many legs does Elvis have? Do you know how many legs does the spider have? Do you know how many legs does spider have? 7, 6, or 8? How many legs? How many legs does Elvis have? He has 8 legs. Good. He has 8 legs. Good. Trả lời đúng luôn rồi, vừa đúng thì nè. Đúng thì có S rồi đầy đủ hết. Very good. Chính xác ha. Để tiếp tục câu tiếp theo, mọi người nhớ câu này nha. Elvis the spider can't swim, but wants to. Okay? You understand this? Then jump to the second sentence. The second statement. Okay, same as before. Please fill in the blank. Elvis has 8 legs because he's a spider. Elvis the spider has a problem. Ok, bạn Thư cùng trả lời rất là chính. Rồi, bây giờ mình tìm vào chỗ này nào. What is the word? What is the word? This blank. Elvis has 8 legs because he's a spider. Elvis the spider has a what? Very easy, right? A problem. Good. Bạn Trường vẫn là top 1 ha. A problem. Very good. Exactly. Mọi người nhớ nha. Nghe xong thì hiểu và có thể đọc lại cũng được. Elvis the spider has a problem. Cái chữ mọi người ha, mọi người có thể đọc là a, là ha. Mọi người nghe đôi khi mình sẽ đọc là has a problem, hoặc là mình có thể đọc là has a problem. Mình thì mình thích đọc a hơn. Tại vì mình theo cái nghe thầy AJ nói nhiều á, thì AJ hay nói là a problem, cho nên mình bắt chước nhiều, cho nên đọc là a nhiều hơn. Đôi lúc mình ngồi đọc là tùy vào tình huống. Elvis the spider has a problem. Has a problem.
Có đúng. Very good, bạn Thư. Ok, các bạn Trường, bạn Thành và bạn Thư vẫn trả good. So, can you tell me what is his problem? Can you tell me what is his problem? What is Elvis' problem? What is Elvis' problem? Problem. Okay, what is Elvis' problem? What is his problem? Do you know? Can you tell me what is his problem? Okay, answer by saying out loud the answer and typing answer in the comment. What is his problem? His problem is, or his problem is he can't swim very good. He cannot swim good. His problem is he cannot swim. Good. Yeah, that is the correct answer. Let's see. Well, his problem is his problem is he can't swim good. Okay, see? Now, next name, okay? Fill in the blank. Go to the third statement. Poor Elvis, he can't swim. Mhm. He wants to swim. In fact, he wants to swim a very long way. Okay, let's see who first. Poor Elvis. Poor Elvis. He can't swim. He wants to fact. He wants to swim a very long way. Okay, you see how I imitate AJ, right? Mọi người thấy cách mình bắt chước thầy AJ không? Đó là cách mình luyện intonation hoặc là phát âm đó mọi người. Mọi người nhớ cùng đọc nha. Bạn Thành trả lời đầu tiên này nè. Can't, wants, very long way. Good. Exactly. Poor Elvis. He can't swim. Poor Elvis. He can't swim. He wants to, right? In fact, he wants to swim a very long way. Good. Bạn Thư rất là tốt. Trường rất là tốt. Good. Ok, các bạn trả lời rất là tốt ha. Các bạn đang cùng học với mình. Good. How far does Elvis the spider want to swim? Do you remember? How far does Elvis the spider want to swim? How far? Far. How far does Elvis the spider want to swim? How far? Now answer this question. How far does Elvis the spider want to swim? Do you hear my question? How far does Elvis the spider want to swim? Bạn Thành, he wants to swim across the Atlantic Ocean. He wants to swim across Atlantic Ocean. Good. Exactly. Yeah, you remember this picture, right? See here from New York to London between Europe and America, Atlantic Ocean. Bạn Trường, he wants to swim across the Atlantic Ocean. Good. Oh, good. From London to New York. Yeah, good. How far from London to New York? This is also acceptable answer. Okay, an acceptable answer. Well, obviously, he wants to swim across the Atlantic Ocean. Can you hear that? Obviously, we learn the word obviously. Yeah, obviously. When you say when you want to like determine or define the answer that really exactly
can say obviously. It is really, really exactly the way or the method. Các bạn khi các bạn muốn trả lời một cái gì đó nó thực sự rất là đúng vào cái vấn đề nào đó, các bạn có thể nói là obviously. Obviously có nghĩa là rõ ràng. Thì mình hiểu là như vậy nha. Rồi, mình sang câu thứ tư. Tương tự ha, mọi người sẽ cùng nhau điền vô nha. Well, Elvis lives in London. He's a British spider. Can you hear that? Elvis lives in London. He's a British spider. Very, very, very fast. Elvis lives in London. I think you can hear the first sentence. He's a British spider. He is a British spider. British spider. Hiển nhiên. Good. Of course. Like the same as but obviously maybe more like with the high level to compare with of course. London, British. London, British. Good. London, British. London, British. Good. Good. Ok, bạn Trường, bạn Thành, bạn Thư, ai cũng trả lời đúng hết ha. Exactly. So, do you remember the answer for this question? Where does he want to swim to? Where does he want to swim to? Where does he want to swim? Where does he want to swim to? Where does he want to swim to? Can you hear me? Let's see. Where does he want to swim to? Where does Elvis want to swim to? He wants to swim to New York City. Good. Bạn Thành, top one. The first answer. He wants to swim to New York City. Good. Yeah, exactly. Trường, he wants to swim to London. Bạn Trường chưa hoàn thành câu trả lời ha. To New York. From London to New York. Okay. He wants to swim from London to New York. He wants to swim to New York City. Good. Very good. Exactly. Yeah, đúng rồi bạn Trường. Đúng ha. From London to New York. Chắc ha. So you know that he cannot swim now, right? He wants to, but he cannot swim at the moment. Not swim at the moment. He not swim, right? Okay, remember, Elvis lives in London. He's a British writer. He wants to swim across the Atlantic Ocean from London to New York. But his problem is he cannot swim, right? So we try to remember the story and then we try to say the story out loud. Okay, so he decides going to practice. Rồi, ok, mọi người mình nói luôn cái đáp án là mọi người điền vào nha. So he decides, I'm going to practice. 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 Ngày xưa cái phát âm của mình nó tệ lắm các bạn. Nghe nhiều á, mình bắt chước nhiều. Và cái phát âm mình cải thiện rất là tốt luôn. Các bạn mà muốn kiểm tra phát âm của các bạn á, các bạn có thể tải cái phần mềm Elsa á, đừng có mua ha, chỉ tải về thôi. Xong vô có cái phần nó kiểm tra phát âm á, bạn ấn vào kiểm tra nó sẽ có khoảng 15 câu hay gì đó, mình nhớ không. Nó sẽ kiểm tra coi các bạn nói phát âm như thế nào và mình thấy nó đánh giá khá là chính xác. Nó đánh giá đúng cái khả năng phát âm của bạn đang ở level nào luôn. Và cái mình test thì
cái phần đó là 15 câu hay sao? Test là mình được 94%. Giống người bản xứ à, là vui luôn. Rồi, besides practice. Good, good. Ok, bạn Trường, bạn Thành và bạn Tư đều trả lời đúng ha. Rồi. Okay, now let's check out our mind. Okay. Uh, where does he practice? Where does he practice? Do you remember? Let's check out memory. Okay, memory. Where does he practice? Do you remember where does Elvis practice? Swimming, okay. Where does he practice? He practice in the gym or in the lake or the sea. Where does he practice? Do you remember? Good. He practices in the North Sea. Ok, mọi người nhớ nha. Hôm qua mình có đọc sai cái chữ practice. Tại vì đây là he cho nên nó sẽ là es. Thì mình phải đọc thành là practices. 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 Đó, thì mình hôm qua mình đọc sai mất. Ra cái sai mà mình sửa ngay. Sai không sao cả nha mọi người. Việc gì? Con người mà. Không bao giờ hoàn hảo được hết. He practices in the North Sea. Good. Bạn Thành này, Trường, he practices in the North Sea. Yeah, bạn Thư đưa một câu trả lời keyword. Good. Short answer. Very good. North Sea. Okay, let's see. In the North Sea. In the North He Sea. practices in the North Sea. Yeah, he practices in the North Sea. Yeah. Remember everything? Good. So, can you answer this question? What does he practice in the North Sea? Now, let's see who's gonna give the first answer. What does he practice in North Sea? Short answer is okay. You can type short answer, but if you want full answer, very, recommended. What does he practice in the North Sea? Running, boxing, or jumping, hiking. What does he practice in the North Sea? He practices running, hiking. He practices to swim in the North Sea. He wants to swim. Okay, good. Bạn Thư cũng nhận được. He wants to swim. That's why he practices swim. Bạn Trường, he practices swimming in the North Sea. Good. Let's hear out our answer. Swimming. He Swimming. practices swimming in the North Sea. He practices. Can you hear that? He practices swimming in the North Sea. Okay. He practices swimming in the North Sea. Practices. Yeah, he practices swimming in the North Sea. In the North Sea. In the North Sea. Good. Okay, bạn Thư trả lời lại rất là tốt ha. He practices swimming. Good. Now, we move to the number 6 statement. He tries to swim, but he has another problem. It's very cold in the North Sea. Okay. Now, remember, he decides, I'm going to practice. And he tries to swim. He tries to swim, but he has another problem. It's very cold.
very cold in the North Sea. You see? Mọi người thấy không? Chắc là mình thể hiện qua hành động, cảm xúc, intonation. Đó là cách mình luyện tập đó các bạn. He tries to swim. He tries to. Okay? But he has another problem. It's very cold. Cái chữ này hồi xưa mình đọc rất tệ luôn. Bạn nhé, another. Tại vì mình hay bị cái chữ n với chữ th này. Liệu sao? He has another problem. Cái th mình phải lè lưỡi ra ngoài á. Cái chữ n thì ở bên trong nó bị liệu. He tries to swim. Let's see. Ok, bạn Trường, bạn Thành câu trả lời đầu tiên. Tries to, okay. Problem cold. Tries to problem cold. Good. Okay. So he tries to swim, but he has another problem. It's very cold in the North Sea. Elvis freezes. Okay. Elvis freezes. And he almost what? I should delete. Okay, now give me the answer. The word over here. Elvis freezes and he almost what? Almost die? Yeah, almost dying also correct. But what is the word over here? He almost success? Down. Okay. Bạn Trường, good. You remember is good, but you're missing the R. You're missing the R letter. He almost drowns. Okay. Remember the S and the verb. He almost drowns. Okay, bạn Thành tốt rồi, đúng rồi ha. Exactly. Thêm chữ S vào cuối nữa nha. Bạn Thư chắc là không nhớ ha. Bạn Thư nhớ. Ok, drown. Đúng rồi ha. Drown. Đó, các bạn nhiều khi mình quên đấy. He almost drowns. Okay, now answer for me. Answer this question. Does Elvis swim successfully or not? Short answer is okay. Does Elvis swim successfully or not? Bạn Trường, good. Bạn Trường trả lời lại câu trả lời hồi nãy. Chắc hơn. Cách mình gọi lại để chính xác rất tốt ha. Okay, now this question. Does Elvis swim successfully or not? Or này mọi người có thể đọc giọng Mỹ ha, hoặc là đọc bình thường thôi cũng được, nhưng mà đọc giọng Mỹ nghe sẽ hay hơn. Or. Does Elvis swim successfully or not? He doesn't swim successfully. Good. Thành luôn luôn trả lời rất là sớm. He doesn't swim successfully. Yeah, obviously, right? He cannot. Obviously, or definitely. He cannot. He doesn't swim successfully because he was freezing, right? He almost drowned. So totally and successfully. Okay, good. Now waiting for Trường cũng trả lời đúng. No, he doesn't swim successfully. Wow, Thư. Okay. Bạn Thư, no, he doesn't.
He can swim successfully. Yeah, good. He cannot swim successfully. Okay, good. Now, we move to the statement number 7. Number 7. Okay. So next he decides, I know. I will go to the gym. I will go to the YMCA and swim in the pool. Okay. Can you hear that? Okay. Oh, next. We decide. I know. We go to the gym. We go to the YMCA and swim in the pool. Okay, let's see who's gonna give the first answer. Who's gonna give the first answer? I will go to the gym. Okay, bạn Trường ha, good. I will go to the gym. Okay. I will go to the YMCA and swim in the pool. Good. Now, Trường, I will go. Okay, bạn Trường. Của bạn Thành. I will go to the gym. YMCA. Okay, YMCA. Okay. Cool. Good. Very good. Now answer this question. Now you see in this slide we have many questions. Okay, we have a lot of exercise to do over here. That's okay, bạn Thành, bạn Thư trả lời rất là chính xác. I will go to the gym YMCA pool. Rồi, bây giờ mình sẽ trả lời câu này nha. Why does he go to the YMCA pool? Okay, cái này mình biết rồi đúng không? YMCA pool. Nào, bây giờ mọi người trả lời cho mình câu này coi. Why does he go to the YMCA pool? Why? What is his purpose? What is his purpose? Why does he go to the YMCA pool? Why? What is his purpose? Why does he go to the YMCA pool? Why? What's his purpose? Bạn đâu hết rồi? Ta chuẩn bị học sang phần mới đấy. Bạn Thành, because he wants to practice swimming. Good, yeah. Yeah, of course, right? Exactly. He wants to go to the YMCA pool because of course he wants to practice swimming. That's our answer. Well, his purpose is to practice for swimming from London to New York. Yeah. His purpose is to practice for swimming from London to New York. Okay. Đó, bạn Trường kìa, bạn Trường cũng trả lời được kìa. Đó, các bạn cùng nhau lặp lại với mình nha. Well, his purpose is to practice for swimming from London to New York. Well, his purpose is to practice for swimming from London to New York. Mình lặp lại như vậy nha. Rồi. Now, let's answer this question. This question. Is his ultimate purpose to swim from London to Rome? Bạn Thư cũng trả lời đúng nè. Bạn Trường cũng trả lời đúng rồi. No, that's not his ultimate purpose. His ultimate Okay, now listen to this question. purpose is to swim. Is his ultimate purpose to swim from London to Rome? Is his. Thầy đọc nối luôn, rất nhanh.
Mình có thể đọc chậm lại. Is his ultimate purpose to swim from London to Rome? Is it right? Is his purpose, his ultimate purpose, swim from London to Rome? Is it correct? His purpose is to practice swimming from London to New York. Yeah. Yeah. Thư trả lời chính xác ha. Nào, còn các bạn Trường và bạn Thành. Is his ultimate purpose swim from Rome? No, his ultimate purpose to swim from New York. Yeah, bạn Trường trả lời rất là hay ha. Bạn thấy mình nói ra không? Thư trả lời lại là no, it isn't. No, he isn't. That is New York. No, it isn't. That is New York. Or you can answer, no, not Rome, right? Not Rome. It is New York. Yeah. And then, no, he is not. No, he is not. His ultimate purpose. Yes. Let's see how AJ answered. Then we can learn from him the way he answered. No, that's not his ultimate purpose. Oh, ultimate purpose is to. Yeah, the same as our answer, right? Now we have a list of four questions over here, and let's see who's gonna give the first answer. It's a mix of the question. The first one. Whose ultimate purpose is it? Whose ultimate purpose is it? Yeah, that's the new kind of question, right? Whose? Whose? This is the first time we see the whose. The jet blue question. Whose? Whose ultimate purpose is it? Whose ultimate purpose is it? Whose? Barry? AJ? Spider-Man? Whose ultimate purpose is it? Do you know whose? Elvis. Yeah. Đường trả lời nhanh nhất. Elvis. Good. Câu này dịch ra là gì các bạn biết không? Ultimate purpose là cái mục đích cuối cùng. Cái mục đích cuối cùng này là của ai? Whose. Chứ không phải là who là ai đó. Whose là của ai? Thuộc về của ai đó. Đúng rồi. Elvis, yeah, bạn Thành cũng trả lời đúng, bạn Thư cũng trả lời đúng. Bây giờ chúng ta cùng nghe thầy AJ trả lời, chúng ta bắt trước nha. Whose ultimate purpose is it? Elvis the Spider. It's Elvis's ultimate purpose. Can you hear that? It's or it is Elvis's. Elvis's. The S. Elvis's. It is Elvis's ultimate purpose. Remember? Okay. Yeah, đó. Mình sẽ học phần miệng bắt chước cách trả lời của thầy AJ. Rồi, go to the next question. What does he want to swim across? Okay, what does he want? What does he want Across. to swim across? What does he want to swim across? Bạn Thư trả lời là New York. Across. Okay, you have to understand the word across, not to. Okay. What does he want to swim across? I remember, like for example, from here to here, then you want to go from this point to this point, you have to go across. Across, okay? Across this portion.
So what does he want to swim across? Bạn Thành, Thư trả lời là New York thì chưa đúng lắm ha. Có ý rồi nhưng mà chưa đúng lắm. Thành, he wants to swim across the Atlantic Ocean. Mọi người có thêm chữ the vô ha. The đó, nhưng đọc sẽ là the ở chỗ này. The Atlantic. He wants to swim across the Atlantic Ocean. Good. This question we don't need, right? But I need you to give the answer. Does he want to swim across New York? Ok, bạn Thư trả lời lại. Good, very good. Does he want to swim across New York? Now you can see the difference, right? What does he want to swim across? Does he want to swim across New York? Then we can see right away the answer, right? Does he want to cross New York? What is our answer? Our answer. Yes or no? Does he want to swim across the Atlantic? Oh, sorry, New York. No or yes? Ok, bạn Thành. No, he doesn't want to swim across New York. He wants to swim across the Atlantic Ocean. Yeah, good. From London to New York. Ok, các bạn xem mới vô ha, bạn xem nhớ cái chữ across ha. Across mean có nghĩa là băng qua đó. Thì phải băng qua một cái gì đó. Chứ không phải là từ đâu tới đâu ha. Bạn xem là from London to New York. Là across the Atlantic Ocean. No, he doesn't. He wants to swim across the ocean. Good. Bạn Trường trả lời một câu đầy đủ rất tốt. Bạn Thư trả lời một câu short answer. Good. Hợp lý rồi. Rất tốt. Chào bạn bạn Sen ha. Cô vừa đến bài thứ hai luôn đó. Now, also listen to this question. Does he want to swim to the Atlantic Ocean? Yeah. Does he want to swim to the Atlantic Ocean? Yes, he does. Or no, he doesn't. You see, AJ asking us the same question, but he changed the location. Bạn thấy không? Thầy AJ thì hỏi chúng ta những câu hỏi rất là tương tự, nhưng mà thầy chỉ thay đổi cái vị trí thôi. Và cái cách hỏi một chút, cái từ một chút, để chúng ta có thể là nghe hiểu được và có thể tương tác ngay lập tức được. Câu trên thì thầy hỏi là Does he want to swim across New York? Câu dưới thầy sẽ hỏi Does he want to swim to the Atlantic Ocean? Nếu mà mình không có nghe kỹ, mình không hiểu, mình sẽ dễ bị nhầm lẫn. Và đây là cách mình luyện tập. Mình nghĩ rằng ôi mình phải trả lời đi trả lời lại, nhưng mà nó sẽ là khác nhau đó các bạn. Ok, bạn Trường trả lời là yes, he does. He wants to swim to the Atlantic Ocean. Oh, sorry, but is it right? Is it a correct answer? No, right? To does not mean across. To mean we need to from and to. The start point and the ending point. So to mean here is the location. You have to go there, right? But across means you have to go bypass. You have to go bypass that location. Bypass means go through that location. Bạn Thư trả lời đúng rồi. Bạn Trường trả lời lại nha. Thư nè. No, he doesn't. He wants to swim to New York. Yeah. Or you can answer, no, not Atlantic. Not to the Atlantic Ocean. Across the ocean. Or you can answer, not to the Atlantic Ocean. To New York. Bạn sẽ trả lời, no, he doesn't want to swim across New York.
Ừm, OK, nên hình như hơi bị, chật, tại vì bạn vô sau biết thành "No, he wants to swim across Atlantic Ocean." Yeah, that is also the correct answer. No, he doesn't. Bạn Trường trả lời lại. Yeah, he wants to swim to from London to New York. Yeah. So for this question, does he want to swim to Atlantic Ocean? You can answer two ways. The first way, you can answer no, not to the Atlantic Ocean, to New York. No, not Atlantic Ocean. New York. Or you can answer no, he wants to cross the Atlantic from London to New York. Okay, now finish the number seven. We move to the number eight. Okay, this is our new statement of the story. So every day he goes to the pool, and every day he visualizes arriving in New York. Okay, can you hear that? I will give you one more time. So every day he goes to the pool, Mm-hmm. and every day he visualizes arriving in New York. Okay, can you hear that? So every day he what, and every day he visualizes arriving in New York. This one very easy, right? Maybe you have problem with one or this one. So every day he what? And every day he visualizes arriving in New York. Thành trả lời là Sen trả lời lại là câu hồi nãy là yes, he wants to swim to the Atlantic Coast. Không, câu trả lời này của bạn Sen cũng sai rồi, câu này cũng sai rồi ha. Có gì tí nữa bạn Sen tua lại cái phần đó học lại ha. Thành đoàn sai không sai nha Sen, sai là vậy là bình thường không sao. Mình sẽ ôn tập lại thôi. Đoàn goes to the pool, visualizes. Nghe tốt rồi đó. Bạn Trường bổ sung là goes to the pool, goes to the pool, arriving, visualizes. Ok, các bạn trả lời, các bạn nghe rất là tốt chữ visualize ha, nhưng mà gõ một chút sai thì không sao, nhưng mà nghe thì các bạn rất tốt rồi. Này nghe nha. So every day he goes to the pool, and every day he visualizes arriving in New York. Okay, so he goes to the pool, and every day he visualizes, okay, arriving. Yeah, visualizes arriving in New York. Let's see our question. Every day does he imagine himself arriving in New York? Okay, can you understand the visualizes, this word? Visualizes, it means like you imagine, imagine something in your head, your mind. Okay, so let's see this question. Every day, does he imagine himself, or does he visualize himself arriving in New York? Same word, same meaning. Imagine, visualize. Bạn xem câu trên. Rồi trả lời câu này nè các bạn. Ôi, sao còn có một bạn, hai bạn đang, các bạn đâu hết mất rồi. Every day does he imagine that he is trying. Every day does he imagine Imagine himself
himself arriving in New York? Okay, yes or no, right here. Every day, does he imagine himself arriving in New York? Yes or no? Bạn Thành trả lời rất là đúng ha. Yes. He imagines. He imagines himself arriving in New York. Ok. Đó, chính xác chưa các bạn? Này, cùng nghe câu trả lời, nghe lại câu hỏi và nghe câu trả lời luôn. Every day, does he imagine himself Imagine himself arriving in New York? arriving in New York. Yes. Every day he visualizes, He he visualizes, imagines himself imagine. arriving in New York. Bạn nhớ ha, cái chữ he imagines thì mình sẽ S thôi. Còn cái chữ này mình phải đọc thành this. Every day he visualizes, he imagines himself arriving in New York. Các bạn khác trả lời nhỉ? Mình sắp đi sang câu tiếp theo rồi đó. Nào, bây giờ nha, mình sẽ mở cho các bạn nghe câu hỏi này mà các bạn không được nhìn. Sau đó các bạn sẽ trả lời nha. So yes, he imagines himself arriving in New York. Good. Yeah. Imagines. Imagines, visualize, same meaning. Okay. Same. Visualize, imagine, thinking. Rồi bây giờ tới câu này nha mọi người. Mình sẽ mở cho các bạn nghe mà không được nhìn. Coi các bạn có trả lời đúng không nha. Các bạn hãy nghe câu hỏi và cố gắng đưa ra câu trả lời. Every day, does he see himself in his mind arriving in New York successfully? One more time. Every day, does he see himself in his mind arriving in New York successfully? Can you hear that? So every day, does he see himself in his mind arriving in New York successfully? Bạn Trường trả lời cho câu hồi nãy. Ok, good. Nào bây giờ mình sang câu tiếp theo rồi. Can you hear the question from AJ? So every day, does he see himself in his mind arriving in New York successfully? Ok nào, mọi người nghe không? Mọi người có nghe được mình nói không? Every day, does he see himself in his mind arriving in New York successfully? Mọi người nghe nào. Does he see himself in his mind? In his mind. Bạn Thành nghe được rất là tốt đó. Bạn Thành nghe được cái câu hỏi này. Every day, does he see himself? Okay. Imagine is the previous one. Does he see himself in his arriving in New York successfully? Yeah, this is our question. Okay. Every day, does he see himself in his mind arriving in New York successfully? Ok, bạn Thành cho mình câu trả lời luôn nha. Bạn Thư cho mình câu trả lời rồi nè. Yes, he sees himself in his mind arriving in New York successfully. Bạn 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 Thư là viết khá là chuẩn luôn rồi đó. Trường every day. Does he bạn Trường nghe được những keyword và gõ ra rất là tốt. Thì đó mình show cho các bạn câu hỏi thôi. Bây giờ các bạn hãy cố gắng đưa cho mình câu trả lời giống như bạn Thư nha. Đây mình cho các bạn nghe câu trả lời luôn này. Every day, does he see himself in his mind arriving in New York successfully? Bây giờ nghe câu trả lời này.
Yes, absolutely. He Absolutely. visualizes. Every day Visualize. he visualizes, he imagines, he sees. Every Sees. day he visualizes himself arriving in New York. All his 8 legs swimming across the Atlantic, arriving in New York. Wow, một phần trả lời rất là năng lượng của thầy AJ luôn. Cực kỳ năng lượng luôn các bạn. Ha. Ok, bạn Thành trả lời yes, he sees himself arriving in New York. Therefore, bạn thấy không, thầy AJ cố gắng đưa chúng ta những cái từ dễ hơn. Thành từ see, imagine, ta hiểu được cái từ này. Đó. Nhìn, see himself in his mind, tức là visualize, tức là imagine. Mình có thể tưởng tượng ra như vậy. Ok. Này, các bạn thấy câu trả lời thầy AJ có thể học được những từ mới. Yes, absolutely. Đúng như vậy. Absolutely. Vậy, chính xác vậy. He visualizes. Every day he visualizes, imagines, sees every day himself arriving in New York, all his 8 legs swimming across the arriving in New York. Đó, một câu trả lời rất là dài, ta có thể nghe rất cái hay. Tương tự như vậy ha. Bây giờ nha, mình sẽ mở cái câu này. Các bạn hãy cố gắng nghe câu hỏi và cho mình câu trả lời luôn nha, không cần gõ lại câu hỏi đâu. How often does he visualize this? This is also a new question. How often does he visualize this? How often does he see himself as being in New York? How often? How often? Or you can sometimes you can hear how often. Actually, how often is correct. How often? One more time. Give me the answer, okay? Don't type the question. Các bạn không cần phải gõ câu hỏi đâu. Các bạn chỉ cần gõ câu trả lời thôi. How often does he visualize this? How often does he visualize this? How often does he see himself in his mind driving in New York? Ồ, bạn Thành trả lời rất là nhanh luôn. Every day. He visualizes it every day. So every day he visualizes. Yeah, huh? Every day he visualizes driving in New York. Yeah, every day. How often? Every day. Every day, how often? How often? Every day. 3 times a week, 2 times a week, 1 time a month, right? So how often? How often? Every day, 2 times a week, 3 times a week, 1 times a month. That means the answer for the kind of question how often. Bạn Trường, he visualizes himself arriving in New York. So the question is how often. So we have to provide a number, right? Kind of number, or the times. How many times? Kind of how week, like that. How often, okay? Nghĩa là dịch ra là anh ấy thường gọi là tưởng tượng ra cái việc này bao nhiêu lần, thường xuyên. Mình không dịch ra được nhưng mà mình hiểu nghĩa là như vậy các bạn. Nó khó dịch làm sao ạ? Mà nghĩa là như vậy ha. How often? Dịch sao ta? Các bạn dịch sao? Học tiếng Anh nhiều khi mình không có dịch được luôn á. Rồi, every day he visualizes arriving in New York. Cùng nghe ha. How often does he visualize this? Every day. Well, every day. Every day he visualizes arriving in New York.
Đó, anh ấy thường tưởng tượng cái việc mà bơi tới New York bao nhiêu lâu ha? Thường tưởng tượng, dịch sao mình không nhớ nữa, mà nói chung mình hiểu cái nghĩa câu này luôn á, hiểu cách trả lời cho câu đó. Rồi, ok thì đó cũng là kết thúc bài học ngày hôm nay của chúng ta, ngày thứ 9 và ngày thứ hai của topic, The Spider. Oh my god, mình cũng khá là mệt rồi. Các bạn có mệt không? Hôm nay hông biết sao mà mình mệt. Ok, thẳng lưng. Ok ha. This is also the end of our lesson today. Thank you. Thank you guys so much. Thanks a lot. Cảm ơn mọi người rất nhiều ha đã cùng học mình. Bây giờ 10 giờ đêm rồi. Chắc là mình sẽ có phần trả lời câu hỏi đâu. Ok, mình xin nghỉ sớm ha. À đúng rồi. Anh Thành nói là anh ấy có hay, đúng không? Từ đó nên có hay tưởng tượng. Ok, chắc dịch rất là hay ha, nhưng mà mình ít khi dịch cho nên là mình cách dịch hay đó. Rồi ok, thì cũng hết rồi, dễ rồi ha. Chúc mọi người ngon. Hy vọng là sẽ tiếp tục học cùng trong thời gian tới ha. Ok, bye bye mọi người nha. Ok, cảm ơn bạn Thành ha. Thank you so much. Bye.